Hôm nay tôi định thay đổi các bạn còn có thông luận cho các bạn nhận mang trên hồng mang trên ok. Hôm nay đi được không? Vỗ tay rồi là thắng ngày nay, đó là một tinh thần đúng không? Bây giờ nói như Hoàng Thảo nãy giờ là về sai rồi, không có nên mà mò chỉ cho nó rõ chỉ thì lại hát không có đường ra nó mệt lắm.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.